có thời gian để đi hẹn hò không? Dạ, có nhưng mà đi chơi hơi muộn. 9 giờ tối. 9 giờ tối có nghĩa là giờ hẹn hò đi chơi là phải đi sau 9 giờ. Dạ. Rất là buồn nhưng mà mình phải tôn trọng cái quyết định của bạn ấy. Mặc dù không mai mối không có thành thì Quyền Linh và Cát Tường cũng rất là buồn lắm. Nhưng mà thôi thì đó là cái sự lựa chọn của mỗi con người, mình cũng đã làm hết sức khả năng của mình rồi. Chúc cho hai bạn ấy sẽ tìm cho mình một nửa yêu thương. Vâng. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Hạ Màn. Mời bạn trai. Wow. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh. Em chào chị Cát Tường. Dạ, em xin tự giới thiệu, em là Sơn, năm nay 26 tuổi. Em hiện giờ đang là tài xế cũng như là quản lý một cơ sở sản xuất nước khoáng đóng chai tại Đắk Lắk. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Linh và anh người chơi bên đó chẳng gì khán giả. Vâng, chào em. Dạ. Dạ em tên là Oanh. Oanh năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ em 26 tuổi. 26 luôn. Quê em ở Gia Lai. Hiện em đang làm thợ tóc ở trong này. Quê thì ở Gia Lai mà sinh sống làm việc trong này luôn. Dạ. Mà là mình có tiệm riêng hay mình đi làm thợ cho người ta? Em làm cho chủ. Làm cho chủ. Mình có thời gian để đi hẹn hò không? Dạ có nhưng mà đi chơi hơi muộn. Mình làm tới mấy giờ thì mình nghỉ? Dạ 9 giờ tối. 9 giờ tối có nghĩa là giờ hẹn hò đi chơi là phải đi sau 9 giờ. Dạ. Cái ưu điểm của em là gì? Em thì tính thì luôn có trách nhiệm trong công việc. Nhưng mà có cái lúc ai mà làm không có nghĩ là phải cằn nhằn lắm. Vậy còn cái điểm yếu của mình, khuyết điểm của mình là gì? Khuyết điểm á hả? Thì nói chung là nói hơi nhiều. Nói nhiều. Bạn có thích gái nói nhiều không? Dạ, nếu mà nói nhiều ấy thì không sao, nhưng mà đừng có cằn nhằn là được đấy. Bạn quê ở Đắk Lắk hả? Dạ không ạ, hiện tại em đang công tác ở Đắk Lắk và quê ở Thanh Hóa, em sinh ra lại ở Tuyên Quang. Nhưng mà vào Đắk Lắk là ở ngoài Đắk Lắk luôn. Là quản lý cái cơ sở nước khoáng đó của bạn hay là bạn làm quản lý thôi? Dạ em làm quản lý và cũng chung vốn với lại anh trai. Có cổ phần. Dạ. Anh trai, anh ruột của em. Dạ vâng. Như vậy kinh tế cũng ổn định chứ nha. Dạ. Ủa nhưng mà xa lắm phải không anh Linh? Đắk Lắk thì vào đây thì cũng Dạ, vài trăm cây số. Nhưng mà cô này ở Sài Gòn người Đắk Nhưng mà Lắk cô kia ở Gia Lai mà. Gia Lai là quê thôi. Gia Lai thì ta... Đắk Lắk thì cũng gần nhau anh ạ. Đúng rồi. Cô chỉ vào Sài Gòn làm việc thôi mà. Vậy là nếu lấy nhau là về quê ở luôn ha? Dạ em không thích sống ở quê. Sao vậy? Dạ tại vì cái nghề này về quê làm không có được. Ở dưới quê người ta cả năm trời người ta mới đi làm một lần. Tại vì người ta đi ruộng suốt à. Trời ơi, Đắk Lắk sao đi ruộng? Ta đi ruộng đi rẫy suốt à. Giờ nó phát triển lắm mà em. Dạ. Em thích người phụ nữ như thế nào? Thì em thích người phụ nữ có cá tính, cũng phải có một chút gọi là quyết đoán nữa. Bạn có nói được, bạn có làm được hay không? Nói chung ai cũng mong muốn là có một người con gái đoan trang, thùy mị. Rồi còn gì nữa? Cao, thấp? Nói chung là cao khoảng 1m60 trở lên và có vốn nấu ăn. Em cao mét mấy? Dạ em có cao 1m75 thôi chị ơi. 1m75 hả? Ủa em cao mét mấy? Em cao có 1m50 à. Có 1m50 à, được không? Được không anh? Dạ nói chung là có thể nhích lên nhích xuống chị ơi. Nhích lên gì được, chiều cao ta lại vậy rồi chứ nhích gì được. Tiêu chuẩn của em có thể nhích lên nhích xuống đấy chị. Ủa mà trước này em có mối tình nào chưa? Dạ em có 2 mối tình. 2 mối tình, chia tay bao lâu rồi? Dạ cũng được 3 năm rồi. Trong 3 năm nay là không có đối tượng nào theo đuổi luôn hả? Có, nhưng mà tại vì công việc của em ở suốt trong tiệm á, thành ra nhiều lúc người ta rủ đi chơi mấy lần mà đi không được thôi người ta bỏ cuộc luôn. Chà, giờ cũng khó quá, hẹn hò thì cũng khó. Nhưng mà có đặt ra cái chuẩn người đàn ông của mình là như thế nào không? Thì nói chung người đó thì biết quan tâm, chăm sóc và chia sẻ được thông cảm công việc của em làm là ok rồi. Nhưng mà bây giờ cái cặp đôi này hẹn hò khó khăn quá anh Linh ơi. Cô này bây giờ cô làm suốt ngày từ sáng, cô ở trong tiệm tóc luôn, rồi làm từ sáng đến 9 giờ tối. Em ở trong tiệm tóc luôn vậy đó hả? Dạ. Thí dụ giờ cái người yêu em ta có công việc ổn định ở Đắk Lắk, về quản lý cái hãng nước khoáng đó, nước suối đó, xong ảnh chạy xe rồi ông thậm chí mở cái tiệm. Trời ơi, mở cái tiệm uống tóc trên đó ở Đắk em. Lắk luôn. Chịu không? Dạ được. Dạ được. Trời ơi, có gì đó thôi mà. Thì đó, cái đó phải để đàn ông thuyết phục chứ em nói sao được à. Bây giờ có cái điểm mở tiệm uống tóc, làm tóc cho cô ấy không? Có luôn hả? Dạ. Nếu anh và em đến với nhau ấy, thì em sẽ có một tiệm uốn tóc, tiệm làm tóc thì em có chịu không? Dạ được anh. Dạ được. Giờ không cần đặt tiêu chuẩn gì luôn hả? Tình yêu ấy ghê không?
đưa ra quá chừng tiêu chuẩn luôn, cao 1m7, 1m6 gì đó, cuối cùng là không cần tiêu chuẩn gì hết. Cái điều gì em không thích ở người đàn ông để chị qua coi mặt cho em nè. Không thích hả? Nói nhiều, nóng tánh. Nãy giờ anh là thấy có nói nhiều không? Dạ không. Ngoài ngoại hình. Không, hút thuốc. Ngoại hình thì Hút thuốc. cao 1m65 trở lên được rồi. Em có hút thuốc không? Chị thích em rồi đó. Dạ em có hút thuốc nhưng mà nói chung có thể bỏ được chị ạ. Đó, thấy chưa? Rất là quyết liệt luôn. Mình lấy nhau ra Đắk Lắk ở là mình ở chung gia đình cha mẹ hả? Hay là mình... Dạ không, em đang làm ở đó thôi chứ còn ba mẹ em vẫn ở Tuyên Quang. Nhưng mà giờ cái chỗ ở Đắk Lắk này là có nhà cửa gì chưa? Hiện tại thì có nhà rồi chị. Nhà của ai? Nhà của anh trai em đang gọi là công tác và ở nhờ đấy ạ. Nhưng mai mốt lấy nhau là ở nhờ luôn hai chồng hay là... Dạ không, chứ cái này thì mình cũng phải tính chuyện ở riêng chứ chị. Người ta có cổ phần trong công ty rồi giỡn hoài. Thì phải hỏi cho rõ nè. Cô này cô đang ở Sài Gòn, cô làm việc, rồi em ở trên Đắk Lắk. Mình có thể sắp xếp thời gian để gặp nhau hoặc là mình xin nghỉ để dành cho nhau. Nghĩ là mất sở hữu của người ta đó. Người ta làm tóc mà nghĩ ngày là mất sở hữu của người ta. Nhưng đồng ý mỗi tháng vô thăm cổ một lần không? Dạ được. Bây giờ bạn nữ người ta, phụ nữ ai cũng muốn nhõng nhẽo, nhiều khi người ta bệnh hay người ta mệt gì đó, rồi cái tối tối người ta muốn anh ơi vậy đó mua cho em tô bún tô phở gì đó, rồi em ở xa quá rồi những khúc đó rồi làm sao? Thì lúc đó thì nhờ bạn kế bên. Hả? Đúng Nhờ rồi. ai? Ví dụ bạn gái kế bên. Được, tôi thích bạn rồi đó, rất là quyết liệt. Phải cô gái mới vậy mới được chứ. Nhưng mà bây giờ thì hỏi thiệt em nè, nếu như nãy giờ anh nói vậy rồi đó, bây giờ trường hợp ví dụ lâu lâu anh xuống đây một tháng anh xuống một lần anh chơi với em thì em có xin chủ để đi chơi rồi để tìm hiểu nhau được không? Không, Rồi. giờ phải có sao hỏi thăm chị chủ ơi. Hôm nay có bà chủ em đi với em không? Dạ có ạ. Có, hỏi luôn. Trời ơi. Chủ đâu? Chủ đâu? Ở xanh. Chào chị. Đó, có bà chủ quyết định luôn nè đó. Tình yêu là do chị quyết á. Thì cho đi mấy ngày tuần. Trước tiên là chị thấy anh bên đó được không? Cũng được chị. Thí dụ lâu lâu em trai này vô một ngày thì em cũng sẽ sắp xếp cho bé Oanh để nghỉ một ngày. Vậy thí dụ đám hỏi cho nghỉ mấy ngày. Đám hỏi thì em cho nghỉ nguyên tháng luôn. Tại lúc đó em tìm thợ khác rồi. Trời ơi, thấy chưa? Giả dụ em và Oanh quen nhau thì em có thể về gia đình Oanh xin ba mẹ cho hai bọn em tiến tới. Thì lúc đó chị có thể sắp xếp thời gian cho bọn em không? Được chứ, tại vì cái chuyện đó đã chị cho bé Oanh hôm nay đến đây. Thì Dạ. cái chuyện để hẹn gặp nhau với em thì đương nhiên là chị phải quyết định cho bé Oanh nghỉ được chứ. Dạ. Dạ, cảm ơn chị. Ủa, hiện giờ là ba mẹ em ở đâu? Dạ mẹ đang ở quê ạ. Ba mẹ em ở quê là làm gì? Dạ mẹ thì ở nhà nuôi heo, ba thì làm rải cà phê. Kinh tế có ổn định không? Dạ kinh tế thì bây giờ nói chung nó cũng hơi xuống, cho nên em phải giờ em vừa đi làm mà phải vừa lo cho ở nhà. Em của em mới đi học ra trường. Em đi làm là em lo cho em đi học luôn. Dạ rồi phải nếu mà dư thì gửi về quê cho mẹ nữa. Cũng vất vả quá ha. Thôi hy vọng rằng có anh ấy anh mở cho em cái tiệm tóc cho em đỡ gần nhà, vừa về chăm sóc ba mẹ được. Dạ. Đó, mà đã vậy là có cái công việc mình làm ổn định nữa. Rồi bây giờ kéo màn lên. Các bạn có 2 phút để nhìn nhau, trao đổi với nhau và quyết định. Dạ em chào anh. Chào em. Dạ. Anh có món quà tặng em. Dạ cảm ơn anh. Nếu mà có một người mà chăm lo cho cuộc sống của em cũng như là tương lai của em thì em nghĩ như thế nào? Dạ được. Nếu mà anh có thể chia sẻ được, lo được cho em thì em ok. Anh nói thêm với em ấy là công việc của anh ấy thì nó cũng khá là bận rộn. Anh có thời gian dành cho em thì lúc đó em có thể thu xếp thời gian dành cho anh được không? Dạ được. Nếu mà em và anh đến với nhau thì anh nghĩ hy vọng là mình hợp nhau. Dạ. Bạn nữ là còn phải lo cho em, lo cho ba mẹ nữa, ngoài quê nữa, bạn có ngại gì không? Thì em của anh thì cũng như là em của em thôi. Cái vấn đề đấy thì em rất tôn trọng. Hồi nãy em nghe nói anh có hút thuốc hả? Anh có hút thuốc. Anh có thể bỏ thuốc được không ạ? Thà bỏ thuốc chứ không bỏ vợ. Dạ. Cảm nhận của em như thế nào về một người mà có nghề nghiệp như anh? Nói chung thì em thì không thích người làm nghề tài xế. Nhưng mà tại vì em nghe nói nghề tài xế làm đi hoài mà lăng nhăng lắm. Tại vì em hơi sợ. Nhưng mà anh làm việc hành chính, tức nghĩa là làm trong ngày thôi chứ không có tăng ca. Nếu mà gọi là đi xa thì anh có thể gọi điện báo cho em biết. Dạ, ví dụ như mà quen nhau được rồi, cưới nhau về thì ở đâu anh? Ở nơi nào mà
cái công việc của mình nó ổn định. Cái việc về quê đầu tư ấy, thì một phần là góp cho quê hương phát triển, một phần là để dễ chăm lo cho ba mẹ. Thì em muốn ở riêng thì được không? Thì nói chung gọi là chăm sóc ba mẹ thôi, chứ còn mình vẫn ở riêng mà em. Thì anh Quyền Linh cũng như chị Cát Tường nói là mỗi người bước chân lên chương trình thì đều gọi là cho nhau một cơ hội. Thì không biết em có dành cơ hội đấy cho anh hay không? Anh đợi chút bấm chuông đi em sẽ biết. Anh cũng như mọi người khác, anh đến đây anh sẽ cho ai đó một cơ hội. Dạ. Suy Chúng nghĩ ta thật sẽ kỹ. có 3 tiếng đếm để quyết định Đắk Lắk và Gia Lai. Tuy 2 mà 1. 3 2 1. Rất là thiệt chứ, mình thích cái bạn này dễ sợ luôn. Bạn rất là quyết liệt luôn. Hồi đó giờ lên đây á là toàn anh Quyền Linh với Cát Tường á đề nghị nắm tay mới nắm. Còn lần này vừa bấm chuông cái đứng lại là tự động qua nắm tay luôn. Thích bằng nữ chưa? Mình thích Dạ, dễ hiện sợ. tại là nói chung là cảm xúc dâng trào nên là khá run. Tặng bạn vé xem phim để hai bạn có thể đi xem phim tìm hiểu kỹ hơn. Đây là quà tặng dành cho hai bạn, nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Dạ vâng, Cảm ơn anh chị ạ. Tôi nghĩ đây em rất là hạnh phúc, tại đây là một cái bờ vai chị nghĩ là rất là vững chắc cho em nương tựa. Mỗi câu mà tôi nhớ bạn đó là gì? Hãy trở về quê hương để xây dựng quê hương đất nước, để chăm sóc ba mẹ. Hay, cái này rất là hay ha. Hy vọng là hai bạn sẽ sớm tìm thấy được hạnh phúc. Dạ vâng, em cảm ơn anh chị cũng như chương trình. Có thể dắt bạn đi xem phim đi. 15 giờ 20 Chủ nhật hàng tuần và 22 giờ 30 thứ hai hàng tuần. Đó là thời gian mà tất cả quý vị và các bạn rất quen thuộc. Hãy đến với thời gian đó để cảm nhận tình yêu thế nào, cảm nhận hạnh phúc như thế nào quý vị nha. Còn bây giờ Cát Tường và Quyền Linh xin nói lời chào tạm biệt. Hẹn gặp lại quý vị. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng công ty MCV hợp tác sản xuất.